sáng lên đã đi, rồi mình sẽ mở máy tính nha. Máy tính mình sẽ mở ở đây, màu đen nè. Rồi, nó lên gì là mình mở máy tính nha. Bấm lần thôi. Quá giờ kìa. Mình lên rồi ha, mình sẽ mở đây, mở này lên, nếu như có mở tắt đó, mở lên ha. Hai nút này sẽ là tương ứng cho hai đầu dao của mình, bắt buộc phải mở lên hai đầu dao nó mới hoạt động được ha. Đây là phần mềm của mình. Ok thôi. Trong quá trình khởi động hai đầu dao sẽ gặp như thế này, là ngay cả trường kia. Thì trong quá trình khởi động mình đừng có đi vô hay là đứng cản gì hết. Ví dụ như mình có người vô nè, có vật gì đó nó che cảm biến của mình sẽ báo lỗi như thế này, mình tắt lên, đi mở lại. Rồi khi mình mở phần mềm lên rồi thì mình phải vào đây, đổ bên này để mình lấy file cắt. File này nhiều họ lưu ở đâu đó, mình vô mình lấy thôi. Yeah. Khi mình mở phần mềm cắt lên, người ta đã ship sẵn cho mình như thế này rồi nên thì mình sẽ cắt từ lớn tới nhỏ, từ xe lớn tới xe nhỏ. Size của mình sẽ hiện ở đây, này xe 38, này 40. Thì cắt nó hiện như thế này nghĩa là mình đang cắt từ ngược size từ nhỏ tới lớn rồi, mình sẽ quay nó lại ha. Bấm chuột phải ngoài màn hình nè, chọn qua đây 180 độ. Rồi, Sẽ quay lại cho mình. còn tiếp theo Ở đây, ở phần này, ở chỗ này nè, mình sẽ có hai đầu dao, left đầu dao bên trái nè, right đầu bên phải nè. Những cái này là những cái nút điều hướng nó di chuyển. Này. Cái này cũng vậy, mình muốn di chuyển đầu nào thì mình chọn cái đầu đó. Rồi, ở đây cái đầu bên phải của mình sẽ có một cái tâm định vị cho mình để mình là về đó. Ha. Ví dụ như cái liệu mình cãi ở đây, ví dụ như cái liệu mình chạy về định vị nó về. quay mặt kia thôi. Dạ. Ví dụ như mình muốn nhích ra xíu á, mình nhích ra giùm em cái, nhích lên 50 ly, thì mỗi lần nó di chuyển sẽ làm 50 ly. Rồi, khi mình đã canh ok rồi, chọn ở đây, chỗ này, yes, là khung hình mình sẽ tự nhảy về. Rồi tiếp theo, bây giờ vô trong cắt nè, khi mình định vị đã ok rồi, bây giờ mình bắt đầu mình cắt nè, mình sẽ chọn ngay dao ha. Rồi, Chọn ngay dao. Bấm. Rồi, như vậy là nó cắt thôi. Hiểu không ạ? Khi mà nó cắt xong rồi nó sẽ tự động nhảy bản tải lên cho mình, thì mình điều mình chỉnh, mình dùm video lại thì mình cắt tiếp thôi.
rồi. Không, bây giờ em sẽ hướng dẫn cho mấy anh chỉnh dao. Đây. Ở đây mình sẽ có hai cây đục. Một cây đục hai, ví dụ như con hàng của mình xài đục lỗ bao nhiêu mili mình sẽ thay vào. Ví dụ như cái này đi nó sẽ là 2 mili thì theo con hàng của mình ha. Thì mình cần 1 mili thì mình tháo nó ra thôi. Đây. Gì là lấy ra thôi. Thì lấy đục 1 mili bên kia mình dán vô. Ở mỗi cái đục nó sẽ có cái số hiển thị cho mình là ví dụ 2 mili nó sẽ là 20, 1 mili nó sẽ là 10, và là 1.5 mili nó sẽ là 15, hiển thị như vậy. Gắn vô thôi, xét vô là được, xét lại. Vậy là rồi. Rút vô Thôi. Khi mình gắn một cái đục vào bao nhiêu mili mình sẽ check trên máy là bấy nhiêu mili. Ví dụ cái đục số 1 bên đầu bên phải mình gắn nó là 2 mili, mình chọn đầu bên phải, chọn vào đây. Tiếp theo chọn vào chỗ này ha. Rồi ở đây mình sẽ có là đục số 1 nè, 2 mili, nhập vào 2 đây. 2 mili. Đục số 2 mình 3 mili thì mình để 3 mili. Mình phải biết cái đục mình gắn là bao nhiêu mili để khi mà lên con hàng đục nó cho chính xác ha. Tương tự như bên đây cũng vậy, bên trái cũng vậy. Mình chọn cho nó, mình thay nó hết rồi đúng không? Mình chọn để mình chỉnh lại thôi. Mili. Thay dao ha, thay dao và chỉnh dao. Đây sẽ rút ra, đủ em đủ. Cái chỗ này mình sẽ có cái nút để mình đè giữ lại kiểu dao của mình để nó không có di chuyển được, thì mình sẽ đè vào nó trước. Đây cái này lúc mà mấy anh siết á nó không còn siết mạnh hết sức đâu, siết chỉ cần vừa chắc cả hơi là được rồi. Tại vì chị nó giữ cái dao lại thôi, cái gì nè, rồi chặt lấy dòng hết sức đó, vừa tay thôi, vừa vô nó là được rồi. Chị chủ yếu là nó giữ lại thôi, đè vô sơ về được rồi, không cần mình gồng hết sức mình vô đâu. Rồi kéo lên. Kéo ra nè ha, đỡ kéo ra nha, kéo thẳng ra luôn, giờ dữ vậy. Cái đồ mình kiều móc nó đỡ đứt thôi chứ không gì, như mình cầm cũng được, nhưng mà không mình lấy cái này để mình đẩy cho nó dễ. Nè, ở đây sẽ có 2 ngóc dặn lên. Rồi cái này đẩy ra nè, rồi rút ra như là được ha. Rồi mình xài dao mới vô, mình sẽ ghim vào. Ghim thì cái lưỡi nó sẽ theo này, cái lưỡi sẽ đi theo cái rãnh này như thế này. Còn mình gắn như vậy là gắn ngược ha. Gắn như vậy nó vẫn vô rồi bị ngược dao, mình cắt nó sẽ gãy. Ra là như thế này. Đang lót, có dừng lót được không? Đang lót mà có dừng lót được không? Không thấy. Có phải Hả? Cảm ơn thấy giao ngược hay không ngược? Cái này không cần hả?
Ở trong này nó sẽ có cái rãnh, khi mình đút dao vô tới đây là được. Nha, mấy anh thấy ha. Nè, để nó kéo cho có dễ. cỡ đút vô là hết. Bây giờ mình đút vô hết là được. Qua cái lỗ. Nha. Rồi mình siết lại. Siết cái này cũng như siết đó, mình siết vừa tay mình thôi, mình đừng có siết mạnh quá. Siết mạnh quá nhưng lâu ngày nó bị tuôn á, rất là khó để mà lấy ra dao ra để mình thay mới. Thì bắt buộc chỉ mài bỏ cái bằng phá dao này thôi, xong mới lấy nó ra được. Cho nên ví dụ mấy anh xài mà ốc này nè, thấy ví dụ như nó mòn rồi hay là nó muốn tuôn rồi, đổi ốc mới, mình thay dao khoảng 2-3 lần 3 lần thì mình thay con ốc đi. Đó, đỡ tình trạng ví dụ Khi nào thay mình thay con cái nó cạp này nó thì lại gì được. Rồi, cái này cũng gì gắn vào thì nó theo cái ảnh này để nó giữ lại cái chụp này. Rồi, kéo xuống thôi, đụng dỗ nha, kèo cũng có nhiều anh bảo trì dỗ rồi. Ở đây tiếp theo đường dao của mình nó sẽ có theo cái dài và cái ngắn. Cái dài là tượng trưng cho cái lưỡi của mình ha, nhiều cái lưỡi thì trong đây nó cũng sẽ như vậy, sẽ có cái khớp, một bên là khớp dài, một bên là khớp ngắn, nên cứ vô coi đi cho biết sau này mình gắn đường dao cái gì thấy không? cái nào dài nữa. Cái này nó dài, cái này nó ngắn. Cái kia nó ngắn hơn rồi. Đúng không? Cái dài cho dài. Đúng rồi. Ví dụ như bình thường cái con dao mình động về bình thường thay mới á thì nó sẽ cái lưỡi lúc nào cũng quay bên phải, thì cái chủ mình lúc nào cũng quay bên phải hết. Còn như trường hợp mà mấy cái này nó bị nằm ngang, hai này nó bị nằm ngang cái này đi, đặt xíu đi, phá rồi. Ví dụ nó bị nằm ngang thì mình sẽ dòm cái khớp đó ha. Còn nó nằm đúng theo chiều này thì cái đầu qua phải ha, cái lưỡi nó quay qua phải, cả hai đầu luôn, đầu bên trái cũng vậy, cái lưỡi bên trái cũng quay qua phải luôn. Như thế này. Phá nữa đó. Tay mình cầm nha. Nhiều khi lúc mày muốn dặn vậy chứ lúc mà máy có vấn đề là tháo ra ngắt luôn. Không nổi, mà không viết lại thôi. Tiếp theo mình sẽ chỉnh độ sâu của dao. Nãy giờ không quay luôn hả? Giờ mình sẽ chỉnh đục ha. Dao này hướng dẫn nó cho lần luôn nè. Rồi, nhìn ha. Đó là hạ dao. Đúng rồi, nhẹ xuống. Nhưng mà nó cũng đó là vậy, nó sẽ có tiếng khác thì mình lúc đó mình đã biết rồi. Mình đã thử thôi. Nghe cái e Còn cạn chưa tới. chưa rồi. Chưa rồi đâu. Chưa tới. Hơi tí nữa. Xíu nữa mình xuống sau. Đặt chính xác thì xuống hút chính xác hơn nhưng mà khó khăn. Gì là được ha. Rồi. Cái gì không? Nếu mà nó có ví dụ 01, 02, 34 gì đó, là gì không hết. Rồi hết đi. Z giùm em ha. Rồi. Này giống như mình tự như Z no đi cho nó dễ phân biệt ha. Đi bên đây Z, đây no đi. Ok. Ở đây. Rồi. Ok. Rồi bây giờ ví dụ như chưa đứt này, mình sẽ hạ xuống thêm khoảng 0,3 nữa. 0,4. Rồi lúc này mình cũng ấp đi. Rồi giờ sau. Rồi, chỗ này. Ha. Được không? Rồi tiếp Ok. theo mình 15 này là cái độ khi mà nó cắt xong rồi nó dở dao lên bao nhiêu mili đó. Ví dụ nó cắt xong con này ví dụ nó dở lên gì, qua đây cắt xong dở lên gì. À.
mình Cái nó độ- dở càng cao thì thời gian nó càng lâu thôi. giống như cái mâm dập của mình vậy. Đúng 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 chính xác. Cắt chân gặp thì mình dở tay đi, mình dở tay bình thường mình dở gì qua thì lẹ, mình dở lên gì đưa qua thì lâu đó vậy đó. Rồi tiếp theo là chỉnh đục ha. Ở đây mình chỉnh cái nào mình chọn cái đó, ví dụ như cây số 1 rồi bấm vô đây, bấm vô đây cái đục nó sẽ hạ xuống ha. Rồi tiếp theo cũng để giấy vô, nhưng mà cái này nó sẽ không có cắt như dao. cắt như dao, cứ hít là đã, không hít đi, khỏi hít đi, đỡ đục nè, nha, đỡ này về không tiếp, rồi bây giờ mình hạ xuống nè, nè nó hạt thế thôi, rồi tiếp theo gần tới rồi, đóng móc vô, nhớ chỗ có đóng móc cái vô này ha. Dạ. Rồi hạ xuống, ha. Nè khi mà nó gần tới đấy nè anh để ý ha, nè hạ xuống nè, đó cái đục mình bắt đầu nó đè xuống thì mình kiểm tra ở đây để kiểm tra mình dở này lên, dở này lên mình kiểm tra chưa, rồi như nè là giấy mình còn di chuyển được, cái là chưa tới sẽ hạ xuống thêm xíu nữa. Chừng nào mà giấy của mình nó dính luôn á, cứng luôn thì mình làm ok. Cái gì Cái kia không dỡ, phải dỡ cái kia lên hả? ý là mình không cần phải dở, mình kéo thì vẫn được, ý là mình dở lên để mình kiểm tra, mình coi cho nó Đục rồi chỉnh dễ hơn, là cái đục mình nó tới chưa, hoặc là nó sâu quá hay là sao đó, đúng không? Đúng rồi, chọn chỗ apply, Dạ. chọn như đây. Thì cái bước đầu tiên nó là như vậy. Dạ. Bước đầu tiên khi nào chỉnh nó cũng là như vậy. Rồi chưa? Rồi sẽ dở đục lên cho mình. Rồi tắt đi. Nè có dấu nè. Nè có dấu mà nó chưa có lụng. Chưa lù. Thì bấm buồn mình sẽ Hạ thêm tí nữa. tăng cái số này lên. Nghĩa là mình hạ đục. Hạ Nó xuống. đục sâu thêm vài mili nữa. 2 mili chẳng hạn. Thì theo ví dụ như độ sâu của mình lúc cách mình chỉnh như em, tại vì em quen em biết đường Đúng rồi. ấm ly luôn vậy Không cần cắt hạ xuống mình chỉnh ở đây. chỉnh đó rồi biết đường thâu cạn thì sao mà chỉnh. Không con hạt không lộn hạt. Ví dụ như khi mình chỉnh đã như em nói đó, mình đã chỉnh cái bước đầu tiên rồi thì ví dụ mình nó cắt bao nhiêu đục bao nhiêu con hàng đó, thấy nó đục con lục khoảng bao nhiêu mili mình cho nó xuống. Còn cái này tại vì em chỉnh từ đầu nó bắt buộc nó sẽ tăng lên nhiều vậy. Nó giống như chỉnh cái này từ đầu giống như là mấy anh chỉnh đầu sâu xong rồi mấy anh còn bên đây vậy đó, nó sẽ đục ở trên không. Từ đầu. Dạ. Chỉnh cái này là lúc nào? Còn cái này tiên xong là hết. Đúng rồi. Này học đi. Chơi vui, chơi vui nè. Chơi đọc vui. Nay thầy đục chưa? Chưa đâu. Cái này đó để cắt. Anh sao mà anh gấp có gì anh kìa anh hả? Ý là đừng có thay nữa. Bài mà anh đi tối ngày đi đâu? Ở xíu đây chưa máy chưa hoạt động đâu. Để sao vi phạm người ta làm cho. Nếu mình chỉnh lại nó đúng rồi, nhưng mà lũng mà không biết sao cạn thì mình phải kiểm tra cái mặt nại của mình.
Thôi nghe cái lỗ đục quá xuống đó. Tương tự mấy cái kia nó cũng như vậy luôn à. Này dòng mới không? Dòng mới đi chứ hả? 3 ngày rồi, bữa tư rồi. Hay là muốn để vậy luôn? Chết đi để đi. Chết luôn, tại vì sao bên tao bán giao được thì anh luôn. Chết chết. Ai cũng được. Để chạy hết ngày bữa nay đi. Rồi, nó có nhiều lúc rồi đó. Còn nhiều bước nữa không? Cơ bản là như vậy nè. Cơ bản nó sẽ là gì? Còn vô trong quá trình hoạt động thì cái nào không hiểu thì có hỏi Đúng rồi. thêm nha. Thì Lý thuyết. hoạt động máy nó là như vậy thôi.